xin chào tất cả các bạn. Hôm nay Mai sẽ giới thiệu cho tất cả các bạn một bước chăm sóc da cơ bản nhưng mà nó rất là quan trọng, và nó cũng chính là chìa khóa để làm sao da của mình có một làn da sạch và khỏe. Và để khi nhắc đến vấn đề làm sạch thì các bạn sẽ nghĩ ngay đến là sữa rửa mặt, tẩy trang và tẩy tế bào chết, đúng không? Nhưng mà khi mua 3 sản phẩm này thì thứ nhất nó rất là tốn kém, thứ hai là nó mất cho chúng ta cái thời gian mình sử dụng rồi nó rất là lâu. Nhưng hôm nay May sẽ mang đến cho tất cả các bạn một giải pháp mới, đó chính là một sản phẩm mới đến từ Georgie Nature, là sản phẩm sữa rửa mặt gồm 3 chức năng: tẩy tế bào chết, tẩy trang và sữa rửa mặt. Sữa rửa mặt Collagen Cleanser là dòng sản phẩm dạng lỏng và rất cần thiết cho phái đẹp. Nó có thể sử dụng cho tất cả các loại da, da nhờn và da khô và da hỗn hợp. Và đây là sản phẩm theo xu hướng của thế giới gần đây là tích hợp đa chức năng vào trong một sản phẩm để giúp cho các bạn có một làn da sạch nhưng mà nó vẫn giữ cái độ ẩm trên da và không làm hư da. Với một cái điều đặc biệt ở sản phẩm sữa rửa mặt Collagen Cleanser của Georgie Nature là nó sẽ dao động độ pH từ 5.5 đến 6, thì gel sữa rửa mặt Collagen Cleanser của Georgie Nature sẽ dễ dàng loại bỏ những liên kết bã nhờn, làm cho da chúng ta có một làn da sạch, đẹp và khỏe. Và bây giờ Mai sẽ giới thiệu một số thành phần chính của chai sữa mặt này cho các bạn xem nhé. Thành phần chính thứ nhất là aqua, thứ hai là beta-glucan, thứ ba là L-Theanine, là những cái thành phần 100% từ thiên nhiên rất là tốt cho da, và nó sẽ dễ dàng làm sạch da và không gây kích ứng cũng như là không gây những cái khô trên bề mặt da. Cách sử dụng của sản phẩm này thì nó rất là đơn giản luôn nha mọi người. Nó đơn giản đúng như cái công dụng của nó mà 3 in 1. Mọi người có thể sử dụng làm sữa rửa mặt một ngày 2 lần. Thì khi mà mọi người sữa rửa mặt một ngày 2 lần thì các bạn có thể xịt ra 2 giọt thôi. Xong các bạn massage đều từ dưới lên trên, massage đều từ tầm 1 phút thì các bạn rửa sạch lại với mặt. Còn đối với những bạn nào mà muốn tẩy tế bào chết thì mình sữa cũng giống như sữa rửa mặt một lần thứ nhất. Lần thứ hai là mình xịt ra 2 giọt ra tay và bắt đầu xoa. Thì lúc này tay của mình sẽ có bọt, tại vì lúc này là da của mình đã sạch rồi. Thì mình sẽ massage trên mặt của mình là tầm 5 phút. Thì đối với tẩy tế bào chết thì các bạn phải sử dụng một tuần 2 lần thôi, 3 ngày một lần là được rồi. Còn đối với tẩy trang, đối với những bạn tẩy trang thì sau khi mình có make up á, thì mình có thể tẩy trang là massage tầm 2 phút. Mình massage kỹ vào những cái chỗ mà mình make up á, thì nó sẽ dễ dàng lấy đi những cái lớp phấn cho mình rất là hiệu quả. Mai đã giới thiệu cho mọi người xong một sản phẩm rất là tiện lợi, có 3 tác dụng ở trong chai sữa rửa mặt này. Nếu mà có những thắc mắc và những cái câu hỏi gì muốn hỏi thêm thì phía dưới YouTube Mai đã để đường link trang web, thì các bạn có thể vào đó tìm hiểu cũng như có thể gọi vào số hotline để được tư vấn kỹ hơn nhé. Bye bye.